Câu chuyện của Đức Chúa Trời, David và Goliath. Một phần trong câu chuyện của Đức Chúa Trời kể về David chiến đấu với Goliath. Câu chuyện bắt đầu thế này. David là con út trong gia đình có 8 anh em. Công việc của anh là chăn chiên, nghĩa là các ngày lăn lộn ở ngoài đồng trong chừng bầy chiên ăn. Trong khi đó, một số các anh của David gia nhập quân đội Israel để chuẩn bị chiến đấu với quân Philippines. Philippines là một trong những quân đội mạnh nhất mà Israel phải chiến đấu. Một ngày nọ, vâng lời cha, David mang thức ăn đến cho các anh. Nhưng khi đến nơi, các anh nổi giận trách David sao không ở nhà chăm sóc bầy chiên mà lại đến đây xem chiến tranh làm gì. Nhưng vì David biết trong lòng rằng anh đang vâng lời cha nên không thấy buồn khi bị các anh hiểu lầm. Dù vậy, trong khi David ở đó, anh nhìn thấy một gã Philippines khổng lồ cao gần 3 mét bước ra chiến trường giữa hai đạo quân. Hắn ta đội mũ dày, mặc áo giáp và mang theo binh khí khổng lồ. Hắn tên là Goliath và chắc chắn đã quen với việc trở thành chiến binh bất bại. David thấy Goliath đều đi ra khiêu chiến như vậy vào mỗi buổi sáng trong suốt 40 ngày trôi qua và hắn khiêu khích: các ngươi hãy chọn ra một người và chiến đấu cùng với ta. Nhưng chẳng một ai trong Israel đủ can đảm để chiến đấu với hắn, kể cả nhà vua. Và David không thích gã khổng lồ này vì đe dọa dân Israel như vậy. Dù sao, họ cũng là dân tộc đặc biệt của Chúa, bởi vì Chúa cùng dân Israel. Dân Chúa phải can đảm trong mọi tình huống. Vậy David chẳng phải là một chiến binh lại thưa với vua rằng: tôi sẽ ra chiến đấu cùng hắn ta. Vua thì nghĩ David còn quá trẻ, ông rất cần ngay đó chiến đấu với Goliath. Vì vậy, vua đã phải chấp nhận. Và David biết mình không đủ mạnh mẽ để đánh với Goliath, nhưng David tin Chúa sẽ ở cùng mình. Chúa sẽ giải cứu tôi khỏi tay gã Philippines này. Vua hy vọng David đúng. Rồi ông còn đem vũ khí của mình và áo giáp mặc cho David, nhưng chúng không vừa với anh. David quyết định ra chiến trận với trang phục bình thường của mình. Điều đó cho thấy anh chắc chắn rằng Chúa sẽ giúp đỡ mình. David bước tới con suối gần đó và chọn lấy những hòn đá bóng loáng để sử dụng với trành ném đá. Rồi anh bước ra chiến trận để gặp Goliath khổng lồ. Khi Goliath thấy David trông thật nhỏ bé thì hắn nổi giận. Hắn nghĩ hắn phải được chiến đấu với chiến binh mạnh nhất của Israel. Hắn nói với David: ta có phải là một con chó đâu mà ngươi cầm gậy đến cùng ta. Ta sẽ ban thịt ngươi cho chim trời và thú hoang. David trông có vẻ yếu đuối và nhỏ bé đấy, nhưng thực sự anh rất dũng cảm. David dũng cảm đến nỗi khi anh ấy chăm sóc bầy chiên, anh đã đánh đuổi gấu và sư tử khi tấn công. Bởi vì Chúa đã giúp David bảo vệ bầy chiên, nên anh tin rằng Chúa sẽ giúp anh bảo vệ dân của Ngài. David nói với Goliath: ngươi đến cùng ta bằng gươm, nhưng ta đến cùng ngươi trong danh Chúa quyền năng. David nói với Goliath rằng Đức Chúa Trời còn mạnh hơn bất cứ điều gì. Ta sẽ ban thay ngươi cho chim trời. Lời đó khiến gã khổng lồ này càng thêm tức giận hơn nữa. Sau đó David lấy một viên đá đặt vào trong trành và ném thẳng vào Goliath. Goliath thậm chí không có cơ hội để rút gươm ra, bởi vì hòn đá bay trúng thẳng vào trán và lún sâu vào đầu của hắn. Mặt hắn bị cắm thẳng xuống đất. Chẳng ai tin được điều đó. Nhanh chóng David chạy đến, cầm gươm khổng lồ lên và rút nó ra khỏi vỏ. David cầm thanh gươm và chặt đầu tên Goliath. David mang đầu về Jerusalem. Và khi quân đội Philippines nhận ra Goliath chết, chúng chạy trốn như một lũ mèo hoảng sợ. Dân Israel vui mừng và hò hét đuổi theo quân Philippines. Họ đã chiến thắng. Đức Chúa Trời đã sử dụng David, một người bình thường, để giải cứu dân của Ngài. Và đó là câu chuyện về David và Goliath. Trong trường hợp không bắt kịp câu chuyện, và đây là phần tóm lược. David là một người chăn chiên. Anh mang thức ăn cho các anh mình. David nhìn thấy Goliath. Goliath chẳng sợ một ai. David cũng không sợ hãi. Anh ấy biết Đức Chúa Trời mạnh hơn. David đã chiến đấu với Goliath. Anh dùng một hòn đá. Chúa đã giúp David giết được Goliath. Quân Israel chiến thắng. Dân sự của Chúa được giải cứu. Và đó là một phần trong câu chuyện của Đức Chúa Trời.